chóng xuồng ra đi, nước lớn rồi đấy em ơi. Ôi, em ơi, mẹ có bữa nào cho em đi theo dân câu hả? Ông xã thì dễ thương quá ta. Chứ không cho em đi, tối ngày cái lẻo nhẽo em hỏi anh đi đâu hoài à. Thiệt là quan cho anh hết sức vậy đó. Đi đâu có vợ có chồng phải thương không à? Chứ anh đi với người chăng ai có chết đó hả? Em không có gì cái bụng đâu nha. Thôi thôi em biết rồi, anh cho em đi đó em chịu chưa? Chịu. Anh vẫn thường hay đi dân câu trên đồng cạn dưới đồng sâu, đó là cơn thú thương giao. Em đừng có hỏi anh đi đâu, nhưng em muốn biết rằng nè, dân câu ra sao? Dân câu trong đồng cạn câu, dù mưa hay nắng chẳng quán dài dâu, nhưng là con cá nó cắn câu. Anh bắt con rô nè, em đem qua tổ nguyên. Anh bắt con cá kè, em đem hơi cô. Ngờ đâu sao cá nó chẳng cắn câu em ơi. Trời ơi, ngồi chờ gần muốn chết vậy đó. Phải khi mà anh biết sông sâu đó hả? Đâu đến nỗi cắm sào hụt chân, cắm sào hụt chân. Thì cằn nhằn anh, biết rồi thì thông cảm phải không? Biết rồi, nãy giờ ta đã thông cảm rồi mà. Em hãy nhìn trên trời có ngàn sao lấp lánh. Em còn nhớ anh Minh Dương hát cái bài gì có cái câu như vậy đây nè. Sao vua chính cái nằm kề
thương em từ thuở mẹ về cùng cha. Sao vua chinh cái nằm ngang, thương em từ thuở mẹ mang trong lòng. Sông nước hả?